Đừng quên anh là trợ lý đắc lực của Đại Phóng Viên Bao. Gặp chuyện gì cũng không nên nhục chí như vậy. Có phải vậy không? Tử Đằng à, hôm qua cậu đã làm chuyện kỳ quặc gì thế? Không phải là chuyện kỳ quặc đâu. Rõ ràng tôi đi cùng với một cô gái mà. Bao Chính, cả anh cũng không tin tôi sao? Không phải tôi không tin cậu. Mọi người đều nói tối qua không thấy cậu đi cùng với cô gái nào cả. Làm sao anh nói tin tôi đây? Tôi làm sao biết? Rõ ràng là họ nhìn thấy mà. Thế nhưng tại sao họ đều nói là không thấy chứ? Thật ra tôi cũng cảm thấy rất lạ. Tuy rằng tôi không xác định đã xảy ra chuyện gì, nhưng mà tôi vẫn tin tưởng là anh nói thật. Hàng Băng, cảm ơn cô. Nhưng mà Tử Đằng không cách nào chứng minh mình nói thật cả. Chứng minh? Chứng minh? Đúng rồi. Có rồi. Bao Chính, sao cậu lại có chiếc bật lửa này? Hôm đó trong quán rượu, cái bật lửa này là của nước Mỹ. Trong nước có rất ít, chứ đừng nói là đến cái làng này. Hàng Băng, cô còn nhớ ngày hôm đó chúng ta nghe được tiếng kêu rú lên thảm thiết ở khách sạn không? Nhớ chứ? Mà hình như hôm đó chúng ta thấy có một cô gái, tuy rằng chỉ thấy sau lưng, nhưng mà cũng giống như Tử Đằng đã miêu tả, mặc đồ trắng, tóc dài. Thế nào? Hàng Băng cũng từng thấy cô gái đó hay sao? Như vậy là cô gái đó có tồn tại mà. Nếu Tử Đằng không nói dối, vậy thì người trong làng này nói dối rồi. Mà tại sao họ phải làm như thế chứ? Ông chủ, ông lấy nhiều cỏ khô để làm gì vậy? Hung nhện đấy mà. Sao ở đây có nhiều nhện nhện thế? Hôm qua tôi thấy trong làng cũng có rất nhiều nhện nhện nữa. Tôi nghe nói làng này trước kia tên là Bình Hòa. Tại sao gần đây lại đổi thành làng nhện nhện vậy? Có tiền có thể sai được quỷ xây cối, chẳng qua là vì kiến hết cả. Không, nhện nhện có liên quan gì đến kiến đâu. Vì tiền sao? Chuyện này nghe lạ quá. Vì kiến có thể cho vào thuốc làm rượu tráng dương, cho nên là Sơn Đông có một số làng quê nuôi kiến rồi bán cho những con buôn để lấy tiền ấy mà. Người khách ở kế bên phòng chúng tôi có còn ở không vậy? Họ đã đi rồi. Đi rồi à? Ông chủ, ông có quét dọn phòng này chưa? Khi tôi đến dọn dẹp phòng thì đã chẳng còn ai nữa, hành lý cũng không còn. Tôi đoán là có thể họ đã bỏ đi rồi, cho nên quét dọn sạch sẽ căn phòng. Bởi vì họ đã trả tiền trước, cho nên tôi không để ý họ đi lúc nào cả. Vậy ông có biết là họ đi đâu không? Ông chủ, họ đến làng của ông mấy lần rồi? Hình như đây là lần thứ 3 rồi. Ông có biết là họ làm gì không? Họ nói là con buôn. Vậy họ buôn bán thứ gì? Đó là chuyện riêng tư của khách, tôi hỏi làm gì chứ? Đêm hôm qua Đỗ Tử Đằng đã nhặt được cái bật lửa này ở trong quán rượu. Đây là hàng nước ngoài rất hiếm có. Tôi tin rằng trong làng nhỏ của các người không có được thứ này đâu. Hôm qua tôi cũng có gặp người đàn ông đó trên đường. Hắn ta vội vàng bỏ chạy, rơi tiền cũng không nhặt lấy. Sao? Chạy rồi à? Biết làm sao đi? Mọi người đừng ồn nữa. Thưa bà con, bây giờ ai về nhà nấy, để tôi hỏi rõ ràng rồi sẽ trả lời cho. Bà con về trước đi. Về trước đi. Khoan đã. Mấy ngày nay trong làng có ai đi săn bị thương không? Bị thương à? Là thế này, chúng tôi thấy có một vũng máu trong rừng tre. Từ dấu vết của hiện trường để lại, người đó bị thương rất nặng.
Không biết gần đây trong làng có ai bị tai nạn gì không? Trưởng làng, về chuyện tượng thần bị bôi bẩn, chỉ cần tìm ra cô gái ở phòng 209 thì sẽ phát hiện được chân tướng thôi. Nhưng điều tôi cảm thấy kỳ lạ là mọi người đều nói không gặp được cô ta. Nhưng chuyện vũ máu thì giải thích thế nào đây? Trong làng này phải chăng đã xảy ra chuyện gì rồi? Không gặp tức là không gặp. Các người phải biết điều chứ. Đây là chuyện trong làng của chúng tôi, có liên quan gì các người đâu. Người anh em, xin hỏi là anh có quan hệ gì với trưởng làng vậy? Đó là con rể của tôi. Vì anh là chồng của Tiểu Khiết à? Tiểu Khiết có phải là con ma nữ đi cùng đó không? Khốn kiếp, Tiểu Khiết không phải là ma nữ. Các người không được làm nhục cô ấy. Hữu tài, cứ bỏ qua chuyện tượng thần bị bôi bẩn đi. Giờ thì xin mời các người rời khỏi nơi này cho. Tôi nghĩ nếu đã không có chuyện tượng thần bị bôi bẩn thì trưởng làng cũng không muốn chúng tôi ở đây. Cậu nói vậy là có ý gì? Ông đi tìm Tiểu Khiết đi. Ông tìm thấy chưa? Cô ấy có nhà không? Không liên quan đến các người. Là thế này, chúng tôi biết Tiểu Khiết bị bệnh thất tình. Thật ra đó là một loại bệnh tâm thần, ở nước ngoài có thể chữa trị được. Tôi là bác sĩ. Nếu Tiểu Khiết có nhà, tôi muốn được xem thử. Cô ấy đâu rồi? Tiểu Khiết Nó Tiểu Khiết chết rồi. Chết rồi. Dụng máu các người thấy trong rừng tre là của Tiểu Khiết đấy. Tối hôm qua cô ấy vào rừng tre, vấp ngã lên gốc tre, chết mất rồi. Xin thứ lỗi cho chúng tôi. Có thể cho chúng tôi xem xác của Tiểu Khiết được không? Cô Hàng Băng đây là chuyên gia pháp y của sở cảnh sát. Người đã chết rồi, có gì mà nhìn nữa. Hãy để cho Tiểu Khiết ra đi được yên ổn đi. Đưa họ đi xem đi. Chết ngay tại chỗ chỉ bị đâm xuyên qua ngực. Thời gian chết cách đây có lẽ là 36 tiếng đồng hồ. Các người dừng lại đi. Đừng quấy nhiễu người đã chết nữa. Trưởng làng của chúng tôi sẽ đau lòng thêm. Xin mời về cho. Tôi biết rồi, tôi sẽ đi ngay thôi. Xin hỏi bình thường Tiểu Khiết có dùng son phấn gì không ạ? Tiểu Khiết nhà tôi chưa bao giờ dùng những thứ đó. Các người đã xem rồi, giờ thì xin mời đi cho. Chúng tôi còn phải lo chôn cất Tiểu Khiết nữa. Chuyện trong làng không cần người ngoài phải lo lắng. Mời các người đi cho. Hàng Băng, cô thấy cái chết của Tiểu Khiết như thế nào hả? Từ thời gian tử vong không nói được điều gì, nhưng mà vết thương rất lạ. Rõ ràng cọc tre từ sau đâm tới. Có thể là Tiểu Khiết ngã ngửa lên cọc tre. Đúng vậy. Hiện trường còn để lại nhiều dấu chân, tàn thuốc, còn có phấn thơm nữa. Mà Tiểu Khiết thì không hề dùng phấn thơm. Tôi cảm thấy cái chết của Tiểu Khiết rất đáng nghi ngờ. Cái gì chứ? Cho lừa gạt bằng danh nhảnh à? Là thế này, dân làng Bình Hòa đến sở cảnh sát báo án. Họ nói trước đây có 2 người tới bán một loại nhành nhạnh con. Họ hứa là sẽ mua lại với giá gấp 3 lần. 2 lần trước dân làng đều nhận được tiền. Vì thế lần thứ 3 tất cả dân làng đều mua nhành nhạnh con. Thế nhưng nhận tiền xong thì 2 người đó biến mất. Cho đến nay vẫn mặc vô âm tính. Cho nên họ nghi ngờ đây là một trò lừa đảo. Chuyện là như thế đó. 2 tên lừa đảo là một đôi nam nữ. Tình hình cụ thể tôi cũng chưa rõ lắm. Bây giờ tôi bận việc lắm, cho nên các người đi trước thử xem. Cảnh sát trưởng Hầu à, tôi đi trước đây. Bảo Chính, tôi đi nhé. Một đôi thanh niên nam nữ à?
Phải rồi, hôm qua khi đến làng, trên đường tôi gặp phải một người đạp xe đạp. Trong rương hành lý của anh ta có rất nhiều tiền. Tôi cảm thấy rất đáng nghi ngờ. Vì vậy tôi đã cho bắt anh ta lại rồi. Một người đàn ông đạp xe. Anh ta đâu vậy? Ở trên lầu ấy. Cảnh sát trưởng, tôi có làm gì đâu. Tôi mượn số tiền này về chữa bệnh cho mẹ tôi mà. Mượn à? Mượn của ai? Cậu quen ai trong làng này? Cậu gọi người đó ra đi, rồi hai người sẽ đối chất. Anh Ngô, số tiền này là của anh phải không? Hôm qua tôi gặp anh vội vàng bỏ chạy, tiền rơi mà cũng không nhặt nữa. Có phải xảy ra chuyện gì không? Cậu còn dám cãi nữa không? Nói thật ra đi. Cảnh sát trưởng à, tôi chẳng làm gì cả. Tôi có thể hút thuốc được không? Hút đi. Có nhận ra chiếc bật lửa này không? Đồng bọn của cậu đâu rồi? Tức là cô gái kêu toán lên trong phòng cậu đấy. Cô ta không đi với cậu à? Tiểu Khí con gái trưởng làng đã chết bất ngờ. Tại hiện trường chúng tôi phát hiện hộp phấn thơm này, còn có cả tàn thuốc hiệu lạc đà nữa. Nói đi, có phải là cậu làm không? Không phải tôi làm. Tôi không giết người mà. Vậy thì ai giết? Và giết như thế nào? Giết người? Ở đây có xảy ra án mạng sao? Không phải tôi làm. Đêm đó tôi gặp Tiểu Khí trong rừng tre. Tôi... Không, cô ấy... Tôi đến đỡ cô ấy. Kết quả là bị Thanh Mỹ phát hiện. Tưởng hai chúng tôi xảy ra chuyện gì, cho nên tranh chấp với nhau. Thanh Mỹ đẩy Tiểu Khí ngã ngửa xuống, bị cọc tre đâm vào. Tiểu Khí đã chết. Thật vậy đó, tin tôi đi. Không phải tôi giết người đâu, là Thanh Mỹ giết đấy. Vậy Thanh Mỹ đâu? Tiểu Khí không bao giờ dùng phấn thơm. Cái hộp phấn này là của ai? Tôi không biết. Tôi không biết nữa. Về số tiền tôi sẽ nghĩ cách lấy lại cho. Các vị, tôi là cảnh sát trưởng Hầu của phòng tuần bộ. Tôi đến đây điều tra chuyện hai tên lừa đảo. Hai tên này đã dùng nhành nhện, những thứ vô dụng, lừa gạt tiền bạc. Bọn chúng mua lại với giá cao. Trước tiên cho mọi người chút lợi lộc, sau đó thì ôm tiền bỏ trốn. Trưởng làng, ông có biết ở đây xảy ra chuyện này không? Vậy được. Chúng tôi đã bắt được một người tên là Ngô Thành. Chúng tôi phát hiện trong rương của hắn có rất nhiều tiền. Tất cả đều là lừa gạt mà được. Nếu các người ở đây không xảy ra chuyện gì, vậy chúng tôi... Cả nhà chúng tôi đều bị gạt. Tôi cũng vậy nữa. Được rồi, im lặng đi. Lúc này ai cũng ngậm miệng hết mà. Trưởng làng, ông nói đi. Cảnh sát trưởng Hầu, tôi thừa